Rớt rồi. Đúng rồi, con chó. Con bò. Con bò. Đúng rồi, Khang giỏi quá. Con ngã nha. Con mèo. Con mèo. Con ngựa. Con ngựa. Con ngựa. Á, ngã ngựa rồi. Con cừu. Con cừu. Ít ngã cừu rồi. Ít ngã mèo rồi. Ngã hết rồi. Con mèo. Sửa chân lại Khang. Sửa chân lại. Ừ đúng rồi, giỏi quá. Con cừu. Con cừu. Đúng rồi, Khang giỏi quá. Ít ngã rồi. Con cừu. Con cừu. Ít ngã rồi. Khang cố tình phải không? Khang cố tình làm cho con cừu ngã phải không? Ngã luôn con mèo rồi. À rớt mèo rồi. Rớt mèo rồi. Đưa cho mèo đứng lên nè. Rớt mèo rồi. À, ngăn. Khang gặp rớt mèo rồi.